cái dân Việt Nam chúng ta ấy, nếu động đến cái đất nước của chúng ta thì cái sức mạnh của toàn dân nó sẽ tăng lên gấp bội để đánh bại tất cả bất kể một kẻ thù nào. Quảng Trị thì rất ác liệt, Vị Xuyên còn ác liệt hơn. Ta phải nói thế này này, cuộc chiến tranh xâm lược lần thứ nhất 17 tháng 2 năm 79 và kết thúc vào 16 tháng 3 năm 79 không phải là đã chấm dứt cái ý đồ xâm lược của Trung Quốc, mà có một cuộc chiến tranh xâm lược lần thứ hai nữa, tức là từ 28 tháng 4 năm 1984 đến tháng 10 năm 1989 là một cuộc chiến tranh xâm lược thứ hai ở Vị Xuyên 5 năm. Cuộc chiến tranh này vô cùng ác liệt. Như tôi nói, chúng tôi tổng kết lại có 3 cái nhất trong cái cuộc chiến tranh. Một là quy mô lớn nhất. Tại sao tôi nói quy mô lớn nhất? Thứ nhất là Trung Quốc huy động hơn 50 vạn quân của 8 trên 10 đại quân khu, trong đó tính ra hơn 20 sư đoàn, hơn 177 trung đoàn chủ lực của Trung Quốc, hơn 400 khẩu pháo lớn các loại, hàng ngàn xe cơ giới phục vụ cho chiến tranh. Đấy là Trung Quốc năm 84, 89. Riêng Việt Nam chúng ta ấy, cái lần này không phải là 6 sư đoàn như lần trước ở một địa phương, đã phải huy động tới 9 sư đoàn chủ lực, hàng vạn dân quân du kích. Nếu mà Quảng Trị là ác liệt nhất trong chiến tranh chống Mỹ, chỉ có 6 sư đoàn chủ lực thôi, nhưng ở Vị Xuyên đã phải huy động tới 9 sư đoàn chủ lực. Thời gian dài nhất 10 năm, nếu mà tính riêng Vị Xuyên là 5 năm, từ 84 đến 89. Thứ ba là ác liệt nhất, Quảng Trị thì rất ác liệt, Vị Xuyên còn ác liệt hơn. Tôi là cái người trực tiếp chỉ huy cả Quảng Trị, bây giờ lại chỉ huy cái mặt trận. Một ngày Trung Quốc bắn tới 3 đến 5 vạn quả đạn pháo. Một quả đạn như thế là từ 40 đến 60 kg, thì chúng ta sẽ xem như thế nào. Cho nên cái trận địa của chúng ta là hết, thương vong ác liệt, thương vong rất lớn. Trung Quốc là hơn 1.500.000 tên, theo tin chúng tôi thu thập được ấy, là bị tiêu diệt, hàng vạn tên bị thương. Riêng chúng ta cũng tới hơn 5.000, gần 5.000 anh em hy sinh. Cho nên có thể nói là đấy là cuộc chiến tranh xâm lược lần thứ hai với ý đồ tiếp tục phá hoại cái xây dựng như thế. Thứ hai, cái lần này ấy, là muốn là chiếm một bộ phận đất đai ta, vẽ lại cái đường biên giới sâu vào đất ta tới gần 5 cây số. Nhưng mà cái thắng lợi lớn nhất của chúng ta ấy, là chúng ta đã giữ toàn vẹn, cái không mất một tấc đất nào của Tổ quốc. Đấy là cái thắng lợi to lớn. Nhưng mà tiếc rằng là hơn 30 năm chúng ta ít nói, hoặc là có thể không nói, cho nên nhiều khi người ta lãng quên. Thế nhưng rất mừng gần đây thì đã nói, mà đã đến lúc chúng ta phải nói cho nhân dân chúng ta biết có 2 cuộc chiến tranh đấy, chứ không phải một chiến tranh là 79 đâu. Cuộc chiến tranh 84 còn ác liệt hơn, 79 dài hơn 79.